Chào cô chú anh chị, chúc cô chú anh chị mình một ngày mới tràn đầy sức khỏe nha. Giới thiệu với cả nhà trứng chiên thịt bằm. Ai là tín đồ của món trứng thì không thể bỏ qua món này nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã xem hết video. Thấy hay cho mình một đăng ký. Cảm ơn ạ.